qua không ngớt mà nhìn nhau thì sẽ không có câu chuyện ngôn tình này đâu. Tướng quân sánh đôi cùng với nàng giai nhân, chẳng ai cũng đã biết họ yêu thương nhau tới chết. Chàng nguyện quay lưng với thế gian để được nên nhân duyên với nàng, tiếp cho mối tình đẹp một thời dở dang. Nhìn nhau thật si mê, vượt qua thời loạn thế, tình yêu giúp vơi đi hết những nao nề. Thời gian dành cho nhau chẳng nghĩ ngợi chi lâu, họ lựa chọn mãi mãi về sau. Định mệnh